Mến chào mọi người trở lại với kênh Leyron Travel. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cái bãi biển rất là nổi tiếng ở Quy Nhơn. Đó chính là bãi biển Kỳ Co. Hiện giờ mình đang ở Kỳ Co Resort và phía sau lưng mình đây là bãi biển Kỳ Co. Bạn có thấy không? Đây là view nhìn từ phòng khách sạn mình. Đó, phía trước là bãi biển Kỳ Co. Khách sạn này nằm ngay trực tiếp ở cái vùng đồi, nằm lọt thởm dưới vùng đồi, và những cái vùng đồi này mình cũng biết tên gọi vùng đồi, chắc là đồi Kỳ Co. Đây là phòng của mình. Để đi được đến Kỳ Co Resort thì bạn cần liên hệ trước với khu resort. Họ sẽ hướng dẫn các bạn đổ xe tại cổng vào và có xe luân chuyển rước vào khu resort này. Lúc mình đi thì trời cũng xế chiều rồi. Sau khi tìm hiểu thêm thì bãi biển Kỳ Co được nằm ở dưới chân núi Phương Mai với ba mặt giáp núi và một mặt giáp biển. Biển ở đây rất là êm và trong xanh. Ở đây thì phòng làm cũng rất là đơn giản. Nói chung là gọi là resort nhưng mình đánh giá đây thì cũng là tầm khoảng 2 đến 2 sao là cùng. Phòng thì cũng bình thường nhưng mà bù lại thì mình có một cái view rất là đẹp. Mình có thể ngồi tại đây trong phòng và ngắm view. Thực sự ra thì đối với mình khi mà mình đi du lịch thì phòng ốc cũng không phải là quá là quan trọng. Nếu mà trường hợp mình muốn khám phá cái địa điểm ở đây thì cái khung cảnh là cái điều mang lại cái trải nghiệm tốt nhất. Resort được thiết kế với những dãy nhà trên núi Phương Mai, tất cả view hướng ra biển với điểm nhấn chính giữa là hồ bơi. Còn đây là khu ăn uống của resort. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một vòng resort. Người ta xây một cái cầu nhỏ ở phía đằng kia là biển. Khu resort do dịch Covid nên giá khuyến mãi rất là rẻ, chỉ tầm khoảng 1,6 triệu một đêm. Chứ bình thường mà mình đi thì mất tầm khoảng 5,2 triệu một đêm. Đây là lối dẫn xuống bãi biển. Hai bên cầu thang người ta trang trí những cái cây leo, mình nghĩ là sẽ đẹp hơn rất là nhiều khi mà cây phát triển hơn. Người ta cũng có xây cây cầu ngay sát bờ biển, rất thích hợp để ngắm bình minh. Cuối cùng thì mình cũng đã xuống gần ngay cạnh bờ biển. Thời điểm mình đi thì trời khá là nắng nên mặt mình hơi nhăn nhó một chút xíu, các bạn thông cảm nhé. Wow, biển đẹp quá. Để cho du khách đỡ nắng thì người ta xây các mái che cho các du khách tham quan. Lúc mình đi thì do dịch Covid nên rất là vắng khách, mỗi khi khu này rất là đông người. Nóng quá. Cái cầu này là do mưa gió cho nên là sóng đánh bể dáng. Và hiện giờ là người ta đang thi công làm lại cái mặt của cái cầu này. Người ta đã gỡ hết tất cả các loại gỗ. Đây là khung cảnh xung quanh rất là đẹp các bạn ạ. Chỗ này là có cái điểm soát vé. Thì bãi biển này là bãi biển của Kỳ Co Resort, là cái khu nghỉ ở phía bên kia. Tuy nhiên ngoài các du khách ở đây có thể đến đây thì book resort thì người ta có thể tắm biển và trải nghiệm cái khu này. Nhưng mà đối với những khách mà bên ngoài không có book ở tại đây thì người ta sẽ đi
bằng hai con đường. Một là đường cano đi từ biển Nhân Lý ở phía bên kia đi vòng ở bên đây, hoặc là cách thứ hai bạn có thể đi giống mình, tức là đi qua cái dãy núi Phương Mai này. Xe rung chuyển sẽ rước bạn vào tham quan bãi biển. Có thể là bạn sẽ tốn một chút xíu phí dịch vụ tham quan. Nói chung là có hai cách đi, tùy các bạn chọn. Để đi được tới khúc Kỳ Co, bạn phải đi qua thành phố Quy Nhơn và băng qua cây cầu Thị Nại. Đây là một trong những cây cầu dài nhất nhì tại Việt Nam. Mình có làm video review về cây cầu này. Mình sẽ để đường link ở bên dưới cho các bạn nào chưa xem thì hãy xem nhé. Đã đến bãi biển Kỳ Co thì các bạn đừng quên xuống tắm biển. Biển ở đây rất là cạn và êm. Nếu thích video này các bạn đừng quên nhấn vào cái nút subscribe để ủng hộ mình và theo dõi nhiều video về du lịch nhé. Hiện giờ là khoảng giữa trưa rồi thì trời thiết khá là nắng. Mình chắc đen thui, đang sau chuyến này là đen thui hết luôn. Mình nghĩ đây là bãi biển rất là đẹp và mình rất tự hào về Việt Nam có một cái bãi biển đẹp như thế này. Theo các bạn đánh giá về khu du lịch và đặc biệt là bãi biển Kỳ Co này như thế nào, đừng quên để lại comment và chia sẻ video clip này nhé. Xin cảm ơn các bạn, xin chào tạm biệt.